Xin chào mọi người, sau đây video này thì Ngọc sẽ hướng dẫn cho mọi người, đặc biệt là các bạn và các anh chị mới bắt đầu học piano, cái mẹo để mình có thể nhớ được những cái nốt nhạc nằm ngoài ở khu nhạc mà mình không cần phải đếm quá nhiều ha. Rồi đầu tiên thì mọi người đều biết là một cái khu nhạc của mình sẽ có 4 khe và 5 dòng kẽ, đúng không? Vậy thì những cái nốt nhạc nào mà nó nằm ngoài cái 4 khe và cái 5 dòng kẽ này thì người ta sẽ phải gạch thêm những cái dòng kẽ phụ. Người ta sẽ có thể gặp thêm dòng kẽ 1, 2, 3, 4, 5 ở trên. Hoặc là những nốt thấp hơn nữa thì người ta sẽ gặp thêm 5 dòng kẽ ở dưới nữa chẳng hạn. Đó. Rồi bây giờ thì mình làm sao để mình đọc những nốt ở ngoài dòng kẽ nhanh hơn. Nếu mà mọi người mới bắt đầu thì có thể mình đọc được khá ok ở những cái nốt ở trong cái vùng này là vùng an toàn của mình. Nhưng mà ngoài cái vùng này thì mình sẽ bắt đầu hơi sợ và sợ đếm lên, đúng không? Thì bây giờ sẽ có một cái cách như thế này để mà mình làm nhanh hơn. Đầu tiên thì mình sẽ lấy mình chỉ cần biết cái nốt móc đầu tiên. Đó là cái nốt ngoài cùng này trên dòng kẽ thứ nhất. Đó, và cái nốt trên cái dòng kẽ phụ thứ nhất của ở dưới ha. Dòng kẽ phụ thứ nhất ở trên thì cái nốt này mọi người nhớ cho mình đó là nốt la. Và cái nốt này một dòng kẽ phụ ở dưới thấp thì sẽ là nốt đô. Và một cái đặc điểm đó là những cái nốt nào mà nằm trên dòng kẽ thì nó sẽ đều cách nhau một phím trắng. Đó, ví dụ như dòng kẽ này lên nốt ở trên dòng kẽ tiếp theo sẽ cách nhau một phím trắng, cách nhau một phím trắng, cách nhau một phím trắng, cách nhau một phím trắng. Vậy thì bây giờ mình sẽ thử ha, mình sẽ tìm cho Ngọc là nếu mà cái nốt này nằm ở trên một dòng kẽ phụ số 3 thì sẽ là nốt gì. Mình không phải đếm từ đây lên la, si, do, re, mi, như vậy rất là lâu đúng không? Bây giờ mình chỉ cần đếm theo cái dòng kẽ thôi. Rồi, mình biết dòng kẽ thứ nhất là la đúng không? Vậy thì dòng kẽ thứ hai sẽ là đô, dòng kẽ thứ ba này sẽ là nốt mi. Đó. Rồi bây giờ mình muốn biết cái dòng kẽ 1, 2, 3, 4, 5. Dòng kẽ cao thứ 5 này là nốt gì? Thì mình đếm từ la lên là 5, đúng không? 5 lần, mỗi lần cách nhau một phím trắng. Đây, thứ nhất là la 1 nè, 2, 3, 4, 5. Đó, tính từ nốt la luôn ha. Mình đếm la là 1, rồi cách một phím trắng là 2, 3, 4, 5. Thì cái nốt nằm trên dòng kẽ thứ 5 sẽ là nốt si. Đó, tương tự ha. Vậy thì bây giờ nốt trên dòng kẽ thứ hai sẽ là 1, 2 là nốt đô. Rồi, trên dòng kẽ thứ 4 thì đếm từ la lên 4, 1, 2, 3, 4 thì nó sẽ là nốt son. Rồi, được chưa? Vậy thì bây giờ khi mà mình gặp những cái nốt mà nằm trên dòng kẽ thì mình chỉ cần tính từ cái nốt la ha, là nằm trên dòng kẽ thứ mấy thì mình đếm lên cách nốt la là bao nhiêu quãng 3. Đó. Rồi bây giờ tương tự mình cũng làm cách tương tự, nhưng mà bây giờ là nằm ở những dòng kẽ phụ ở dưới cái khu nhạc. Thì bây giờ dòng kẽ phụ ở dưới thì mình sẽ cũng làm tương tự, vì mỗi nốt nằm trên dòng kẽ nó sẽ cách nhau là một phím trắng. Thì bây giờ mình sẽ đếm lần lượt xuống. Bây giờ mình biết đây là đô rồi, thì cái nốt nằm ở đây sẽ là gì? Đó, sẽ cách nốt đô một phím trắng là nốt la, đúng không? Rồi nốt, ví dụ như bây giờ muốn tìm dòng kẽ thứ 4 ở ngoài đi ha, thì mình đếm từ đô xuống 4 lần, mỗi lần cách nhau một quãng 3. Từ đô nè, 1, 2, 3, 4. Đó, thì đây sẽ là nốt rê. Và tương tự, muốn biết ngay dòng kẽ thứ 5 là gì thì mình đếm từ đô xuống 5, 1, 2, 3, 4, 5 thì nó sẽ là nốt si. Và chỗ đây sẽ là nốt đô, rồi xuống 1, rồi xuống 2, dòng kẽ này 1, 2, 3, thêm một dòng kẽ phụ thứ 3 thì đếm từ đô xuống 3 lần, 1, 2, 3 thì đây sẽ là phà, nó phà ở dưới thấp, được không? Vậy thì đây là cách để mà mình có thể nhìn cái nốt nhạc nhanh hơn, không phải là mình đếm là si, do, re, mi, mình đếm lên từng bậc mà mình sẽ đếm lên khe và hoặc là trên dòng kẽ. Và tương tự như vậy thì bây giờ Ngọc sẽ làm trên khe ha. Đây, bây giờ trên khe ha, bây giờ mình sẽ có sẵn, ví dụ Ngọc sẽ vẽ thêm những nốt nhạc ở trên bản nhạc, nhưng mà bây giờ mình sẽ nhớ theo khe ha. Vậy thì mình nhớ cho Ngọc cái nốt đây, nốt trên cái khe thứ nhất, đó là nốt son. Nó nằm dưới cái khe, đây nằm dưới cái khe phụ thứ nhất, đó là nốt son. Rồi ở này cũng vậy, nằm dưới cái khe phụ này là nốt rê. Đó, thì hai nốt này chắc là mọi người biết rồi ha. Rồi vậy thì bây giờ
Nếu như mình trên bản nhạc mà mình thấy ngay chỗ này một cái nốt nằm trên cái khe này, thì mình sẽ coi thử nó cách cái khe này bao nhiêu. 1, 2, 3. Thì mình đếm từ nốt son lên 3 lần, cách nhau một quãng 3. Son nè, rồi 1 nè, 2, 3. Đó, thì cái nốt này sẽ là nốt rê, đúng không? Bây giờ ví dụ như mình muốn tính cái nốt này là nốt gì, mình sẽ coi nó cách cái khe này bao nhiêu. 1, 2, 3, 4, 5. Đó, từ đây đi lên là 5 khe. 1, 2, 3, 4, 5. Thì mình đếm từ nốt son lên 5 lần. 1, 2, 3, 4, 5. Thì đây sẽ là nốt la. Được chưa? Rồi tương tự ở dưới thấp này mình cũng làm như vậy. Đây, vẽ ra những cái khe phụ ha. Vậy thì bây giờ tính cho Ngọc thử cái nốt nằm trên khe này là nốt gì. Thì mình sẽ đếm từ nốt rê, mình coi từ rê xuống đây bao nhiêu khe. 1, 2, 3, 4. Thì mình đếm từ rê xuống 1, 2, 3, 4. Thì đây sẽ là nốt mì thấp ở dưới, được không? Rồi tiếp sau mì một cái khe nữa thấp hơn mì sẽ là đồ. Đó, nó cứ cách như vậy. Vậy thì bây giờ bài tập sau cái mẹo này thì Ngọc sẽ có một bài tập cho mọi người, và bây giờ mọi người sẽ hãy tự theo cái quy tắc mà mình đã hướng dẫn trong video này. Mọi người sẽ tìm cho Ngọc những cái nốt nhạc sau đây và có thể là bình luận ở dưới video này nha. Rồi đầu tiên tìm cho Ngọc cái nốt này là nốt gì, số 1 ha. Mọi người hãy ghi đáp án dưới video này. Tiếp theo đây, hãy tìm cho Ngọc cái nốt này là nốt gì, số 2. Rồi tiếp tục tìm cho Ngọc cái nốt này là nốt gì, số 3. Và cho Ngọc nốt này là nốt gì, số 4. Được không? Rồi một cái nốt thứ 5 nữa đi ha. Rồi thứ 5 tìm cho Ngọc cái nốt này là nốt gì. Và nốt thứ 6 tìm cho Ngọc cái nốt này là nốt gì. Đây. Ok. Rồi mọi người, sau cái bài này thì hy vọng là mọi người sẽ không còn sợ những cái nốt nhạc nằm ở ngoài cái khu nhạc nữa. Và hãy làm cái bài tập này và bình luận dưới video nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video lần sau.